Hướng dẫn thủ tục đăng ký kết hôn với người nước ngoài tại Việt Nam. Bạn đang chuẩn bị đăng ký kết hôn với người nước ngoài tại Việt Nam nhưng không biết bắt đầu từ đâu và cần chuẩn bị những giấy tờ gì và quy trình có phức tạp hay không? Đừng lo lắng nhé, mình ở đây để giúp các bạn. Xin chào mọi người, mình là Ngân. Hôm nay mình rất vui vì được đồng hành cùng mọi người trong video ngày hôm nay. Kết hôn với người nước ngoài thì không còn xa lạ gì với nhiều người trong thời đại hội nhập ngày nay và số lượng các cặp đôi quốc tế ngày càng tăng. Theo quy định của Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014, việc đăng ký kết hôn là sự xác nhận chính thức của pháp luật công nhận về hôn nhân giữa hai người. Để có được sự công nhận này thì chúng ta cần phải tuân theo một số quy trình cụ thể như sau. Vậy thì làm sao để thực hiện thủ tục đăng ký kết hôn đúng quy định và nhanh chóng? Hãy cùng mình tìm hiểu từng bước nha. Đầu tiên là điều kiện kết hôn. Căn cứ quy định tại Điều 126 Luật Hôn nhân và Gia đình, quy định về kết hôn có yếu tố nước ngoài như sau. Trong việc kết hôn giữa người Việt Nam và người nước ngoài thì mỗi bên phải tuân theo quy định của nước mình về điều kiện kết hôn. Nếu việc kết hôn được thực hiện tại cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam thì người nước ngoài cũng phải tuân theo quy định của luật này về điều kiện kết hôn. Việc kết hôn của những người có thường trú ở Việt Nam đăng ký tại nơi có thẩm quyền của Việt Nam cần phải tuân thủ theo quy định của luật này về điều kiện kết hôn. Nếu việc đăng ký kết hôn với người nước ngoài được thực hiện tại Việt Nam thì người nước ngoài cần phải đáp ứng các điều kiện của luật Việt Nam quy định như ở trên và điều kiện theo quy định của nước của họ. Như vậy, kết hôn với người nước ngoài, nam nữ kết hôn với nhau phải cần tuân theo những quy định sau. Nam từ 20 tuổi trở lên, nữ từ 18 tuổi trở lên. Việc kết hôn do nam nữ tự nguyện quyết định. Các bên không bị mất năng lực hành vi dân sự. Công dân Việt Nam định cư ở nước ngoài thì phải có giấy tờ chứng minh cho phép cư trú do cơ quan có thẩm quyền ở nước ngoài cấp. Việc kết hôn không thuộc một trong các trường hợp bị cấm kết hôn theo quy định, gồm kết hôn giả tạo, tảo hôn, cưỡng ép kết hôn, lừa dối kết hôn và cản trở kết hôn. Người đang có vợ, có chồng mà kết hôn với người khác, hoặc là trong trường hợp chưa có vợ, có chồng nhưng mà lại kết hôn với người có vợ và có chồng. Kết hôn với những người có dòng máu trực hệ giữa những người có họ trong phạm vi 3 đời, ví dụ như là giữa cha, mẹ nuôi với con nuôi, giữa những người đã từng là cha, mẹ nuôi với con nuôi, cha chồng với con dâu, mẹ vợ với con rể, cha dượng với con riêng của vợ, mẹ kế với con riêng của chồng. Nhà nước không thừa nhận hôn nhân giữa những người cùng giới tính. 2. Thẩm quyền thực hiện thủ tục đăng ký kết hôn. Về thẩm quyền thực hiện thủ tục đăng ký kết hôn được quy định tại Điều 37 Luật Hộ tịch năm 2014, giữa công dân Việt Nam và người nước ngoài thì sẽ thuộc về Ủy ban Nhân dân huyện nơi người Việt Nam đang cư trú. Trường hợp người nước ngoài đang cư trú tại Việt Nam và có yêu cầu đăng ký kết hôn tại Việt Nam thì sẽ được thực hiện tại Ủy ban Nhân dân nơi cư trú của một trong hai bên. Hồ sơ đăng ký kết hôn cho người nước ngoài và người Việt Nam. Phía Việt Nam, giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, giấy chứng nhận độc thân và có hiệu lực trong vòng 6 tháng, bản chính, bản án quyết định ly hôn nếu có, ảnh thẻ 4x6, căn cước công dân, bản sao, số hộ khẩu hoặc là xác nhận cư trú, bản sao, và cuối cùng là khám sức khỏe. Phía người nước ngoài thì sẽ cần cung cấp giấy tờ xác nhận tình trạng hôn nhân do cơ quan có thẩm quyền nước mà người đó là công dân cấp, còn thời hạn để xác nhận là hiện tại không có vợ hoặc là không có chồng. Thì tùy vào mỗi nước thì sẽ có quy định khác nhau về loại giấy tờ này. Ví dụ như là Anh và Mỹ sẽ có giấy tuyên thệ độc thân được cấp tại đại sứ quán. Còn đối với Pháp và Úc thì là sẽ có công hàm không cản trở kết hôn, ảnh thẻ 4x6, khám sức khỏe, bản sao y công chứng hộ chiếu và visa đang sử dụng. Cuối cùng là bản án hoặc là xác nhận ly hôn nếu có. Các giấy tờ do cơ quan có thẩm quyền tại nước ngoài cấp thì phải được hợp pháp hóa lãnh sự để sử dụng, trừ những trường hợp có điều ước quốc tế Việt Nam là thành viên thì sẽ được miễn yêu cầu này. Nếu tình trạng hôn nhân của đương sự đã từng mất vợ, mất chồng thì sẽ cần cung cấp thêm giấy chứng tử của vợ hoặc chồng. Về giấy khám sức khỏe, bạn cần thực hiện khám tại các cơ quan tổ chức y tế của Việt Nam hoặc nước ngoài, xác nhận các bên kết hôn không mắc các bệnh như là tâm thần hoặc là bệnh khác có liên quan đến khả năng nhận thức và làm chủ hành vi của mình. Quy trình đăng ký kết hôn với người nước ngoài tại Việt Nam. Vậy, quy trình thủ tục đăng ký kết hôn như thế nào? Bạn hãy tham khảo các bước nhé.
Bước 1. Chuẩn bị hồ sơ thì công dân Việt Nam và người nước ngoài chuẩn bị những hồ sơ như đã nêu. Bước 2. Nộp hồ sơ đăng ký kết hôn. Có hai hình thức để nộp hồ sơ đăng ký kết hôn với người nước ngoài. Thứ nhất, đó là nộp hồ sơ trực tiếp tại Ủy ban Nhân dân cấp huyện, nơi người Việt Nam đang cư trú. Cách thứ hai là bạn có thể nộp hồ sơ online, trực tuyến qua Cổng Dịch vụ Công Quốc gia. Nếu bạn lựa chọn hình thức nộp hồ sơ trực tiếp thì người có yêu cầu đăng ký kết hôn cần nộp hồ sơ đăng ký kết hôn tại bộ phận một cửa, trung tâm hành chính công của Ủy ban Nhân dân cấp huyện có thẩm quyền. Còn nếu bạn lựa chọn hình thức nộp hồ sơ trực tuyến thì người có yêu cầu đăng ký kết hôn cần phải đăng nhập vào Cổng Dịch vụ Công Quốc gia hoặc là Cổng Dịch vụ Công cấp tỉnh để đăng ký tài khoản trong trường hợp là chưa có tài khoản. Còn nếu đã thực hiện rồi thì cần xác nhận người dùng theo yêu cầu, đăng nhập vào hệ thống và chọn đúng Ủy ban Nhân dân có thẩm quyền. Bước 3. Chờ xử lý và nhận kết quả. Sau khi tiếp nhận hồ sơ trực tiếp, cán bộ của bộ phận một cửa sẽ số hóa hồ sơ, lưu trên hệ thống và ký số theo quy định. Nếu hồ sơ chưa đầy đủ thì sẽ được yêu cầu bổ sung, nếu không bổ sung được thì sẽ bị từ chối giải quyết. Với hồ sơ trực tuyến, biểu mẫu giấy chứng nhận kết hôn sẽ được gửi cho người yêu cầu xác nhận trong một ngày. Nếu không phản hồi, hồ sơ sẽ được chính thức xử lý. Phòng Tư pháp thuộc Ủy ban Nhân dân cấp huyện sẽ nghiên cứu và thẩm tra hồ sơ. Nếu hợp lệ, sẽ ghi vào sổ đăng ký kết hôn, sau đó cập nhật trên hệ thống. Sau đó, giấy đăng ký kết hôn sẽ được in trình cho lãnh đạo của Ủy ban Nhân dân ký và gửi lại cho bộ phận một cửa. Hai bên nam nữ cần có mặt để kiểm tra lại thông tin chính xác, xác nhận kết hôn trên nguyên tắc tự nguyện, sau đó ký vào sổ kết hôn cũng như là giấy chứng nhận kết hôn, hai bên mỗi bên một bản. Nếu một hoặc cả hai bên không nhận giấy đúng hạn thì bạn sẽ cần làm một văn bản xin gia hạn tối đa 60 ngày. Quá thời hạn này, nếu mà hai bên không đến nhận thì hồ sơ đăng ký kết hôn sẽ bị hủy và nếu mà muốn đăng ký lại thì phải thực hiện thủ tục lại từ đầu. Trong quá trình thẩm tra, nếu có khiếu nại hay tố cáo về kết hôn chưa đủ điều kiện hoặc cần làm rõ về nhân thân của các bên hoặc giấy tờ trong hồ sơ thì Phòng Tư pháp sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan để xác minh làm rõ. Nếu cần thiết, Phòng Tư pháp sẽ làm việc trực tiếp với hai bên để xác nhận làm rõ về nhân thân, sự tự nguyện và mục đích kết hôn. Thời gian xét duyệt 15 cho đến 20 ngày, không tính thứ Bảy, Chủ nhật và ngày lễ. Có một lưu ý nhỏ là đối với một số quốc gia có quy định đặc biệt hơn, ví dụ như Đài Loan và Pháp, thì sau khi thực hiện đăng ký kết hôn tại Việt Nam, bạn cần phải thực hiện đăng ký kết hôn tại nước sở tại, lúc đó thì hôn nhân mới có giá trị. Bạn hãy tìm hiểu về quy định kết hôn giữa hai quốc gia để quy trình đăng ký kết hôn của mình diễn ra thật suôn sẻ nha. Vậy là mình đã chia sẻ tất cả các bước để đăng ký kết hôn với người nước ngoài tại Việt Nam. Hy vọng là video này sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về quy trình, thủ tục và các giấy tờ cần chuẩn bị. Đăng ký kết hôn là một thủ tục quan trọng, vì vậy bạn hãy đảm bảo rằng đầy đủ giấy tờ và đúng theo quy định. Nếu bạn thấy video hữu ích thì đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất từ chúng mình. Nếu có bất kỳ câu hỏi nào thì hãy để lại bình luận ở bên dưới, mình sẽ hỗ trợ trả lời trong thời gian sớm nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.